Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ giải bài LeetCode số 463 Iceland Perimeter. Mình sẽ có một mảng hai chiều hoặc là một cái ma trận với các ô có giá trị là 0 và 1. Giá trị 0 tượng trưng cho ô nước và giá trị 1 tượng trưng cho ô đất. Những ô đất sẽ được liên kết với nhau theo hàng ngang và hàng dọc. Tập hợp những ô đất sẽ tạo thành một hòn đảo và với mỗi ma trận, mình chỉ có một hòn đảo duy nhất. Mục tiêu của mình, thứ nhất là phải xác định hòn đảo ở trong cái ma trận này. Thứ hai là mình phải đi tính chu vi cho cái hòn đảo đó. Chu vi là cái phần bao quanh cái hòn đảo thì nó sẽ có độ dài là bao nhiêu. Với mỗi một ô vuông, cạnh của nó sẽ có độ dài là một đơn vị. Và ở trong ví dụ đầu tiên, chu vi cho cái hòn đảo này là 16. Đây sẽ là cái bài đầu tiên mình làm về graph, đồ thị. Khi nó đến đồ thị, mình sẽ có hai thuật toán tìm kiếm vô cùng cơ bản. Thứ nhất là tìm kiếm theo chiều sâu, depth first search, và thứ hai là tìm kiếm theo chiều rộng, breadth first search. Đây sẽ là bài thuận lợi để mình có thể luyện tập hai cái thuật toán phổ biến này. Vậy thì bây giờ mình sẽ đi vô cách giải thôi. Mình set tại một ô đất bất kỳ, cái cách mà thuật toán tìm kiếm hoạt động là nó sẽ tản ra theo bốn hướng. Tại vì những ô đất được liên kết với nhau theo chiều ngang và chiều dọc. Tại mỗi ô đất, nếu như mình bước ra khỏi hòn đảo, nó sẽ tương ứng với lại một đơn vị thêm một cái chu vi. Tại ô mình đang set, nó bước ra khỏi hòn đảo 3 lần thì mình sẽ cộng 3 vô cái chu vi. Với cái quan sát đó thì trong quá trình mà mình tìm kiếm tất cả các ô ở trong một cái hòn đảo, nếu như mình bước ra khỏi hòn đảo thì mình sẽ cộng 1 vô cái chu vi của mình. Đó sẽ là cái cách mà mình đi tính chu vi. Việc còn lại là sẽ dùng thuật toán để tìm kiếm những cái ô liền kề nhau ở trong một hòn đảo. Như hồi nãy mình đã nói, mình có hai thuật toán tìm kiếm. Thuật toán đầu tiên, mình sẽ dùng Depth First Search, DFS. Mục tiêu sẽ là đi tìm những ô đất liền kề nhau. Mình bắt đầu từ một ô đất bất kỳ và mình đi tìm theo bốn hướng. Khi mình đi qua trái, mình đã vô ô nước có giá trị là 0. Đây chính là một trong những cái base case. Thì ở đây mình sẽ không tiếp tục tìm kiếm nữa. Đồng thời mình cũng sẽ cộng 1 vô cái chu vi tổng của mình. Mình đi tìm theo hướng khác. Nó không vô ô nước nhưng nó đã ra khỏi ngoài cái mảng. Mình sẽ không tiếp tục tìm kiếm theo hướng này. Và tương tự như vậy, khi mình tìm kiếm bên phải, mình cũng sẽ cộng 1 vô cái chu vi. Tuy nhiên khi mình đi xuống dưới, mình tìm được một hòn đảo liền kề và mình lại áp dụng thuật toán tìm kiếm tại cái ô vị trí này thì nó cũng sẽ tỏa ra theo bốn hướng. Mình tìm ở bên trái, mình cố gắng đi sâu xuống theo một hướng trước, thì thuật toán sẽ tiếp tục tìm kiếm và nó sẽ ra khỏi ngoài cái hòn đảo, nhưng mà mình sẽ không vẽ thêm nữa để cho cái hình nó đơn giản hơn. Mình đang ở ô này và mình không còn đường đi nữa, mình sẽ quay trở lại cái ngã rẽ gần nhất, chính là cái ô trung tâm này, và mình đi theo hướng khác, mình đi theo hướng phía dưới. Và thuật toán tìm kiếm theo chiều sâu, mình sẽ cố gắng đi sâu xuống nhất có thể. Và một lần nữa tới đây mình đã hết đường, mình quay trở lại ô trung tâm thì theo hướng khác. Mình đã duyệt qua hết tất cả các ô đất thì mình có thể dừng thuật toán được rồi. Thì trong quá trình mà mình tìm kiếm những cái ô trên hòn đảo, khi mình ra ngoài khỏi cái hòn đảo, mình sẽ cộng thêm một vào cái chu vi của mình. Ở đây nó có thêm một điều mà mình chưa nói. Mình set tại cái ô trung tâm này nó sẽ đi theo bốn hướng. Tuy nhiên nếu như mà nó đi lên trên thì nó đã quay trở lại cái ô đất cũ, có nghĩa là mình đang đi qua ô này hai lần. Thì mình không muốn như vậy. Mình không muốn một cái ô mà đi qua hai lần nó sẽ làm sai lệch cái kết quả, và đồng thời nó cũng làm cho cái thuật toán này chạy mãi mãi. Nên là mình sẽ có một cấu trúc dữ liệu headset để mình lưu trữ những cái ô mà mình đi qua. Ví dụ như mình đã duyệt ô này thì mình sẽ thêm cái tọa độ vô cái headset, và khi mình đang từ ô mới mình tìm kiếm, mình lại gặp lại những cái ô cũ thì mình cũng sẽ bỏ qua, nó cũng sẽ là cái base case, mình không tìm kiếm theo hướng đó nữa. Thì đó là với thuật toán DFS. Và cách thứ hai là mình sử dụng BFS tìm kiếm theo chiều rộng. Mình cũng sẽ bắt đầu đi từ ô này, mình chỉ có một con đường là mình tìm kiếm, mình qua ô ở giữa. Thì tại đây thay vì mình đi sâu xuống theo một hướng, mình sẽ đi đồng thời ba hướng, có nghĩa là mình đang cố gắng đi rộng ra. Và tương tự như DFS, mình cũng sẽ có một cái headset để mình lưu trữ những cái ô mà mình đã đi qua rồi, để mình có thể tránh đi một ô hai lần. Với mỗi ô khi mà mình đi ra ngoài cái ranh giới, mình cũng sẽ cộng một vô cái chu vi. Hay là chỉ có một con đường thì BFS nó cũng sẽ duyệt qua con đường này luôn, cho tới khi nào mình tìm kiếm hết tất cả các ô đất ở trong cái hòn đảo thì lúc này thuật toán nó sẽ dừng. Mình phân tích độ phức tạp time complexity, nó sẽ là O of m nhân với lại n, bởi vì trong trường hợp tệ nhất nó sẽ đi qua hết tất cả các ô ở trong cái mảng này, mà số lượng ô trong cái mảng này sẽ là m nhân với lại n. Space complexity cũng tương tự, cũng sẽ là O of m nhân với lại n. Thì lý do chính là cái headset mà mình xài thêm. Trong trường hợp tệ nhất, mình sẽ thêm tất cả các ô ở trong cái mảng này vào cái headset. Trong trường hợp đó có nghĩa là nguyên cả cái mảng của mình là một cái hòn đảo, mình không có một ô nước nào. Ok, không để các bạn đợi lâu nữa, bây giờ mình sẽ đi vào phần code thôi. Việc đầu tiên mình thường hay làm là đi định nghĩa rows và column, chính là kích thước cho cái mảng grid của mình. Tiếp đó mình sẽ đi định nghĩa hàm TFS, nó sẽ nhận vô tọa độ cho mỗi ô, và tham số của nó sẽ là tọa độ trong cái mảng grid. OC cũng là viết tắt cho row hoặc column. Đây sẽ là một cái hàm truy hồi, nên điều quan trọng đầu tiên sẽ là cái base case, cái điểm dừng của mình. Điểm dừng đầu tiên, nếu như mình đi vô cái ô nước, hoặc là mình đi ra khỏi ranh giới row bé hơn 0, hoặc là row lớn hơn hoặc bằng rows, column bé hơn 0,
hoặc là column lớn hơn hoặc bằng columns. Cái ô hiện tại của mình read OC đang là ô nước, nó có giá trị là 0. Vậy thì mình sẽ return 1. Và mình có một cái điểm dừng nữa. Nếu như cái ô hiện tại mình đã duyệt qua rồi, nếu như cái ô hiện tại ở trong hash set mình đặt tên nó là visit thì mình sẽ return 0. Ở đây mình sẽ đi định nghĩa cái biến visit của mình sẽ là một cái hash set. Chu vi hiện tại đang là 0. Mình sẽ tiếp tục tìm kiếm theo 4 hướng. Mình sẽ gọi dfs tại o cộng 1 hoặc là dfs tại o trừ 1 là mình đang đi lên trên. dfs o c cộng 1 mình đang đi qua bên phải, và dfs tại o c trừ 1 là mình đang đi qua bên trái. Và hàm dfs sẽ trả về cái chu vi, và mình sẽ cộng cái chu vi đó vô cái chu vi hiện tại của mình. Mình cũng làm tương tự như vậy với các hướng khác. Mình sẽ trả về cái chu vi hiện tại chính là cái perimeter của mình. Cuối cùng, mình chỉ việc gọi hàm dfs này trên một ô đất bất kỳ. Mình sẽ có hai vòng lặp for in range rows và for c in range column. Mình lặp qua hết tất cả các ô. Tuy nhiên, khi mà cái ô đầu tiên nó là ô đất thì mình sẽ lập tức chạy cái hàm dfs này luôn. Và vì mình chỉ có một hòn đảo nên mình lập tức sẽ trả về dfs tại o và c luôn. Mình đã quên một điều rất quan trọng là mình phải thêm cái ô hiện tại cho cái biến visit để đánh dấu là mình đã đi qua ô này rồi. Ngoài ra, ở đây nó sẽ hơi lặp code. Mình có một cách khác. Mình có một cái mảng gọi là direction, sẽ chứa 4 hướng, lần lượt là 10, 01, trừ 10 và 0, trừ 1. Thì ở đây mình sẽ có một cái vòng lặp for dr in directions. Tọa độ mới của mình, new r và new c sẽ bằng r cộng dr và c cộng dc. Và perimeter của mình sẽ cộng bằng, ở đây mình sẽ gọi lại dfs cho cái tọa độ mới là new r và new c. Mình sẽ submit thử nhé. Và như mình đã nói, time complexity sẽ là of m nhân với là n. Space complexity sẽ là of m nhân với là n. Ok, thay vì mình sử dụng dfs thì mình sẽ sử dụng bfs. Mình sẽ thay đổi cái này là bfs. Với thuật toán bfs, mình sẽ có một cái queue. Thì đầu tiên nó sẽ chứa ô, r và c. Ngoài ra cái visit này mình cũng sẽ paste cho đây luôn. Cái ô OC của mình đang ở trong queue rồi, nên nó cũng phải ở trong cái visit luôn. Thì nó sẽ là một cái tuple O và C. Mình sẽ lặp cho tới khi nào một cái queue của mình nó rỗng. Mình sẽ có thêm một vòng lặp for nữa để lấy hết tất cả các giá trị hiện tại ở trong queue ra. Vậy thì cái ô hiện tại của mình sẽ có giá trị là O và C. Khi mình populate từ cái queue, mình cũng sẽ có thêm một vòng for nữa, for dr và dc in directions. Mình gọi ô mới của mình sẽ có tọa độ là new R và new C sẽ bằng R cộng dr và C cộng dc. Mình sẽ thêm cái ô mới này vô cái queue, nhưng mà trước đó mình có một vài điều kiện. Thứ nhất là nó không được ra khỏi mảng. If new R bé hơn 0, hoặc new R lớn hơn bằng rows, hoặc là new column bé hơn 0, hoặc là new column lớn hơn bằng columns, hoặc cái vị trí hiện tại read new R và new C bằng 0. Perimeter sẽ cộng 1. Và mình sẽ continue luôn. Mình sẽ không muốn thêm cái ô không hợp lệ này vô cái queue. Ở đây mình chưa định nghĩa perimeter, thì mình sẽ định nghĩa perimeter. Mình còn một điều kiện nữa là nếu như cái ô mới này nó ở trong cái headset, ở trong cái visit, thì mình cũng sẽ continue luôn. Mặt khác thì mình sẽ append new R và new C vô cái queue của mình. Và mình cũng không quên thêm nó vô cái biến visit. Sẽ là một cái tuple new R và new C. Cuối cùng thì mình chỉ việc trả về cái biến perimeter. Và dưới đây thay vì mình gọi dfs thì mình sẽ gọi bfs. Thì đây chính là code cho thuật toán tìm kiếm theo chiều rộng bfs. Time complexity của mình vẫn sẽ là of n nhân với là m. Và space complexity cũng y chang m nhân với là n. Ok, thì bây giờ mình sẽ submit thử nhé. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn muốn luyện thêm về LeetCode thì có thể connect channel của mình. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.